chơi em ơi. Wow. On mẹ bán cho tao một đấy chứ on. Đã. Ui tao nấu nga. Mà chưa ngồi này. Ba mà. Ba lên. Lên. Cho đã ơi. Ở đây bên kìa. Đồ bê đồ anh tươi. Đây là tươi liền. Mặc ơi liền ngồi đi lại sạch bọt chưa bác không? Yeah, thank you. Chào ấy. Bây giờ ngồi vào anh mà xin họ môi ta luôn. Anh xem. Ủa, be careful baby.
cho vui cho năm mai cướp riêng bye Happy Khmer New Year. yeah Sao vậy nè? happy happy Cái ghế, Khmer ghế. May New Year Good. Ôi mà máy nó khối thế. Ôi tới nhé, con, bắt ra con. Ôi nghe ơn chay một món. Ôi cái đang chở nó con ơi. Ngày đang party. Bãi mà bây giờ hai rồi tôi đặt chân màu tôi thương mau tôi đi ngoài mà bây giờ thường ấy khăn nào mặt đặc sô sugar chicken powder ai ra phải nhân này yeah người chụp nó không viên thịt ná wow mẹ ơi vô cô cắt lại mà chưa mắc không như chuột đại rồi lùi mất mà bây chặt cho anh nha chăm tí wow cái bao thiệt lôi mẹ baby boy chơi à mà bây trong ra nha chặt mà bây chăm tí cô đặt chân mà cô là khay đấy là cô sao thì khẩu máu đặt mòn máu đặt con lần thao máu ôi hả đặt coca máu cô đó đó be careful baby boy yes ôi thôi okay hồng mực mà bây mà con kia đây Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video đậm tê tôm móc không? Ồ đi hơi đừng hơi chọc bọn nó. Clip càng mi, my fat boy, handsome boy mà nè. ngày mà hơi cái Trong hơi đại ai, ở toàn đạo mình tên phố hiện hơi tí tí. cho hai anh cái hơi tí tí
Thử bên chân ha. Mấy cô mà cây kinh mà ba anh đã rồi con luôn. Ôi ngồi à, ngồi xa mà. Anh ơi muộn. Wow. Ở tờ bạn ấy phong tre từ tre đó từ đó cô mùi. Đâu có ai mà play ấy. Lôi mẹ. Bé ơi, bên đây cơ. Bao câu đó mình hổ tiệt. Con sầm nọc chật. Mặt tay. Nhắm đồ. Con cho trai tôi mua. Giờ tặng ốc con, bà dùng mua giờ tặng ốc con đấy. Mặt ba tôi ăn cay gà. Dạ, đã mua cho ok. Lôi lên sau thế. Ok baby. Thank you. Kan ay ba na listen na. Ba, anh đang cho nhóm tôi anh ra đặt hơi này. Nè, làm đã chưa? Lửa này chả cho vào này. Okay. Ê, đuôi con. Be careful. Yes, very good. Wow, lôi mẹ. Ôi, lánh thoáng năng muông vậy từ. Chưa? Ba nhắn khoai nè. Quá cơ mà. Lên tiện chỗ này. Mà bây giờ sao đi xa anh kia nữa. À, nó sẽ đặt cái gì? Cái pepper mấy chỗ này này. Rồi, anh ơi. Trẻ ơi! Ta! Được rồi, mấy cái chơi sang lắm. Hai em hai tuột không ạ? Tuột giấy mà con. Baby! Lên cơ! Ôi trời em ơi! Wow! On mẹ bán cho chồng rồi chứ on. Tả. Ui tụi nó nga. Mùa muôn ngáo á, rồi ngay mình kênh con nghe à. Con nghe ngon. Yên, mong quên chân đấy nào. Xin ai vậy? Yên tĩnh. Hẹn ăn con. Nhâm ơi, nhâm tắc ơi. Ai sang nhâm tắc cổ căng. Nhâm chừng tôi thôi nè. Ai vậy? Cho ai ra không tôi chạy. Đây. Cái cho ai ra không. Ok. Hao cho món. Ôi bà hào em đi. Chị Hạ ơi, dành đi. Này mình Ngày tên. nay chung nghĩa. Chung như ngày ấy. Ngày gặp vui cho nhắm mẹ. Yes. Mà ba anh ăn vui ngại vậy. Mà tới ăn đó sẽ thế. Ai chiều.
Này à? Ngon. Em đang smoke qua trước thôi. Đây nè. Xem mình tao. Thêm cho không? Một cái này. Cái liệt, kìa nữa. Cùi ăn xinh á. Ui. Chẳng đây có nè. Ngoài mình ta. Mình. Tại cho em xinh nè. Dạ. Chơi áo. Dạ. Đấy. Mà, kia bôi này. Ba mà. Ba, lên. Cho đã ơi, lên bên kìa. Có xin Nhật Bản rồi cho chụp. Cho nhằm 7 ngày. 3 ngày. Đây kìa. Cho 7 ngày kìa. Wow, đúng á. Đúng á. Tại nhà nó đã Bơ chính. Đã cho con đó anh nên chia kìa. luồn đấy. Này. Thank you. Chuyện ăn ngon. Giờ cho nhau nhắm bên đây chọn cho lần mơ. Nhà mà ba mập anh bây giờ anh ở đây ngồi vô đây ông ơi. Anh chua. Chua